Chào mừng quý vị đến với buổi phân tích chuyên sâu ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một cái chủ đề khá là nóng trong ngành logistics hiện nay. Đó là câu chuyện về việc xuất khẩu đá sang các cảng chính ở châu Âu. Tại sao cái sự cạnh tranh ở đây nó lại gay gắt đến thế? Nhiều người nói là khốc liệt luôn ấy. Liệu có phải lúc nào cũng phải giảm giá kịch sàn thì mới có cơ hội không? Thì toàn bộ nội dung hôm nay sẽ dựa trên một tài liệu có tên là Xuất khẩu đá châu Âu, cạnh tranh và giá trị. Mục tiêu của chúng ta không chỉ là tóm tắt sơ sơ đâu ạ, mà là muốn đào sâu hơn một chút để hiểu cái bản chất thực sự của cạnh tranh này là gì và liệu có con đường nào khác không ngoài cái việc cứ lao vào cuộc chiến về giá. Có một câu hỏi tôi thấy khá hay ngay từ đầu. Cái cạnh tranh gay gắt này liệu nó có tệ như mình vẫn nghĩ không nhỉ? Bắt đầu ngay với điểm này đi ạ. Tài liệu thì cũng xác nhận là đúng là cái việc chào giá hàng đá đi Hamburg, Rotterdam, Antwerp thì cực kỳ cạnh tranh. Nhưng mà có một góc nhìn khá là bất ngờ được đưa ra. Đó là cái gì có giá trị thì mới có nhiều người nhảy vào giành. Nghe thì hơi lạ đúng không ạ? Nhưng mà phải chăng cái sự cạnh tranh khốc liệt này nó lại là tín hiệu tốt? Như đi châu Âu ấy, thì cạnh tranh là chuyện đương nhiên rồi. Nó gần như là quy luật vậy, chứ không phải là cái gì đó bất thường hay tiêu cực đâu. Thậm chí á, mình nên xem cái cạnh tranh này như một cái bằng chứng cho thấy thị trường nó hấp dẫn. Khi mà có nhiều người cùng muốn vào, cùng muốn chào giá, thì rõ ràng là thị trường này có tiềm năng thật sự, có tiền, có lợi nhuận để mà khai thác. Nói vui thì đó là dấu hiệu của một miếng bánh ngon. À, ra thế. Mình cứ thử nghĩ ngược lại xem, một cái thị trường mà không ai thèm ngó tới, không có ai cạnh tranh, thì thường là nơi đấy nó không có nhiều cơ hội. Có thể là do nhu cầu ít quá, hoặc là chi phí lại cao quá, không hiệu quả. Thế nên, cái việc có nhiều đối thủ cạnh tranh ấy, nó lại khẳng định cái giá trị của cái sân chơi mình đang tham gia. Vậy thì cái thông điệp ở đây khá rõ ràng và cũng có phần khích lệ đấy chứ. Tức là khi mình thấy mình đang phải vật lộn với bao nhiêu đối thủ để giành một cái hợp đồng, thì thay vì nản lòng, có lẽ nên nhìn nó là dấu hiệu mình đang ở đúng chỗ rồi. Đúng cái điểm nóng của thị trường, một nơi mà thực sự có giá trị để mình phấn đấu. Nhưng mà khi thị trường đã nóng như thế, thì cuộc chơi liệu có phải chỉ đơn giản là ai giá thấp nhất thì người đó thắng không? Đây là cái băn khoăn của rất nhiều anh em làm sales. Liệu có lối thoát nào khỏi cái vòng xoáy giảm giá gần như không hồi kết này không? Tài liệu này hình như là đưa ra một câu trả lời khác. Đúng vậy đấy. Giá cả thì chắc chắn là yếu tố quan trọng rồi, không thể bỏ qua được. Nhất là với cái mặt hàng như đá, chi phí vận chuyển nó chiếm một phần khá lớn trong giá thành cối. Tuy nhiên, tài liệu nhấn mạnh một điều là khách hàng, đặc biệt là những khách hàng mà làm ăn lâu dài, chuyên nghiệp ấy, thì họ không chỉ nhìn vào mỗi con số cuối cùng trên báo giá đâu. Cái quyết định của họ thường dựa trên cả một tập hợp nhiều yếu tố hơn. Cái mà chúng ta hay gọi là giá trị tổng thể. Giá trị tổng thể. Cụ thể là những gì ạ? Tài liệu có liệt kê ra một số điểm khá then chốt. Thứ nhất là cái sự ổn định của dịch vụ. Khách hàng họ cần sự chắc chắn rằng container của họ sẽ được đặt chỗ thành công, lên tàu đúng lịch đã hẹn. Tức là cái slot tàu nó phải đảm bảo. Vâng, tránh bị rớt lại, đúng không? Chính xác, tránh cái tình trạng hàng thì sẵn sàng rồi mà lại không có tàu đi. Nó đình trệ cả dây chuyền của người ta. Thứ hai là cái chất lượng hỗ trợ từ chính người làm sales. Một bạn sales không chỉ là gửi báo giá nhanh là xong, mà còn phải theo sát lô hàng, cập nhật thông tin một cách chủ động. Và quan trọng nhất ấy, là phải có khả năng phản ứng nhanh nhạy, xử lý được các vấn đề phát sinh một cách hiệu quả. Cái này thì đúng là tiền nhiều khi cũng khó mua được. Vâng, và cuối cùng, một yếu tố nghe thì có vẻ vô hình nhưng mà lại rất quan trọng, đó là sự tin tưởng và cái cảm giác an tâm. Khách hàng muốn làm việc với những người mà họ tin cậy được, những người mà khiến họ cảm thấy là lô hàng của mình đang được chăm sóc cẩn thận, chuyên nghiệp. Liệu mấy cái yếu tố như là an tâm hay là hỗ trợ tốt nó có thực sự đủ sức nặng không khi mà một đối thủ khác họ chào giá thấp hơn hẳn, ví dụ như 5%, 10% gì đó cho một lô hàng đá giá trị lớn chẳng hạn? Tài liệu có nói gì về cách cân bằng giữa giá và giá trị này không? Đây chính là cái điểm mấu chốt mà tài liệu muốn làm rõ đấy ạ. Nó không hề phủ nhận tầm quan trọng của giá cạnh tranh đâu, nhưng nó nhấn mạnh là mục tiêu không phải là trở thành người rẻ nhất bằng mọi giá. Mục tiêu phải là chứng minh được cái giá trị mình mang lại nó xứng đáng với mức giá đó, hoặc là thậm chí còn xứng đáng hơn. Có một câu trong tài liệu diễn đạt ý này tôi thấy rất hay. Chứng minh cho khách thấy vì sao họ nên đi với mình, dù giá mình chỉ thấp hơn một chút hoặc thậm chí ngang bằng. Tức là phải cho họ thấy cái lý do để chọn mình, kể cả khi giá không phải là thấp nhất. Chính xác. Điều này nó đòi hỏi một sự thay đổi trong cách nghĩ.
Tức là từ việc chỉ chăm cạnh tranh về giá thì phải chuyển sang cạnh tranh về cái giá trị tổng thể. Giá trị này nó bao gồm cả những thứ hữu hình như là lịch tàu ổn định và cả những cái vô hình nhưng mà lại cực kỳ quan trọng như là sự chuyên nghiệp, độ tin cậy rồi khả năng giải quyết vấn đề của người làm sale. Vậy nếu không chỉ dựa vào giá thì yếu tố nào sẽ phân định ai là người chiến thắng trong cái cuộc đua vừa khốc liệt lại vừa tiềm năng này? Tài Hiểu có phác họa hai kiểu người làm sales khá là đối lập nhau. Một bên là những người mà không ngừng nỗ lực. Họ xem mỗi ngày là một cơ hội để học, để cải thiện. Họ chăm chỉ, tìm tòi, không bao giờ thấy đủ, luôn tìm cách làm tốt hơn. Khó khăn với họ chỉ là thử thách thôi. Còn bên kia là những người mà có xu hướng hơi trông chờ vào may mắn một chút. Hay phàn nàn thị trường khó khăn quá. Dễ nản khi mà gặp vài lời từ chối hoặc là thấy đối thủ chào giá thấp hơn. Họ thường hay dừng lại ở việc đổ lỗi cho hoàn cảnh. Vâng, và Tài Hiểu khẳng định rất rõ ràng. Chỉ có cái nhóm người đầu tiên ấy mới thực sự có khả năng vươn lên, trở thành những chuyên gia hàng đầu, những tinh hoa thực sự trong ngành này. Có một cái ví dụ rất cụ thể, tôi thấy khá truyền cảm hứng trong tài liệu, về một nhân vật tên là anh Simon. Câu chuyện này minh họa tuyệt vời cho cái ý tưởng về việc tạo dựng giá trị. Anh Simon, kể nghe xem nào ạ. Vâng, anh Simon này theo như mô tả thì ban đầu cũng chỉ là người mới thôi, cũng từng thất bại không ít lần vì báo giá cao hơn đối thủ. Nhưng mà thay vì chỉ biết hạ giá xuống hoặc là bỏ cuộc, thì anh ấy chọn một con đường khác. Anh ấy bắt đầu bằng việc bám sát khách hàng một cách rất kiên trì. Không chỉ là để hỏi han về lô hàng tiếp theo đâu. Mà sao ạ? Điểm khác biệt ấy là anh ấy đầu tư thời gian để thực sự hiểu sâu về cái công việc kinh doanh của khách. Anh ấy không chỉ báo giá cước, mà còn chủ động chia sẻ những cái thông tin giá trị về thị trường vận tải biển này, dự báo về biến động giá, tình hình tắc nghẽn ở cảng nào đó, thậm chí là tư vấn về các cái lựa chọn tuyến đường nào tối ưu hơn. Dần dần thì anh ấy không chỉ là người bán dịch vụ nữa, mà trở thành một cái nguồn thông tin, một người cố vấn đáng tin cậy cho khách. Hay quá. Kết quả là khách hàng bắt đầu nhìn anh ấy khác đi, không chỉ qua cái lăng kính giá cả nữa, họ thấy được cái giá trị thực sự từ sự tư vấn chuyên sâu, từ cái sự tận tâm và cái khả năng giúp họ đưa ra quyết định tốt hơn. Anh ấy trở thành cái người mà họ cảm thấy không thể thiếu, một đối tác chiến lược chứ không phải chỉ là nhà cung cấp đơn thuần. Wow, thực sự ấn tượng. Tức là anh ấy đã rất khéo léo nâng tầm cái vai trò của mình lên, từ một người chỉ cung cấp dịch vụ vận chuyển thành một cố vấn chiến lược, một người đồng hành thực sự với khách hàng. Đó chính là cái cách tạo ra giá trị khác biệt mà tài liệu nói đến, đúng không Đạc? Chính xác là như vậy. Câu chuyện của anh Simon nó làm nổi bật cái vai trò không thể thay thế của yếu tố con người trong ngành dịch vụ. Khi mà khách hàng họ cảm nhận được rằng cái giá trị mà họ nhận được từ chính cái người đang làm việc trực tiếp với họ, cái sự chuyên môn này, sự thấu hiểu, sự tận tâm, nó lớn hơn cái khoản chênh lệch vài chục hay vài trăm đô la trên báo giá, thì cái cán cân quyết định nó sẽ nghiêng về phía người đó. Hợp đồng sẽ thuộc về người mang lại nhiều giá trị hơn, chứ không phải lúc nào cũng là người rẻ nhất. Như vậy, qua những phân tích vừa rồi, cái bức tranh về cạnh tranh trong xuất khẩu đá sang châu Âu nó đã đa chiều và sâu sắc hơn rất nhiều rồi. Thông điệp cốt lõi rút ra từ tài liệu không phải là nỗi sợ, mà là sự nhận thức. Cạnh tranh khốc liệt chính là minh chứng cho một thị trường sôi động, đầy cơ hội. Thay vì bị cuốn vào cuộc chiến giá không hồi kết, thì chìa khóa lại nằm ở việc xây dựng và chứng minh được cái giá trị độc đáo của bản thân mình và dịch vụ mình cung cấp. Giá trị đó nó đến từ sự ổn định, độ tin cậy, sự hỗ trợ chuyên nghiệp và quan trọng nhất là từ chính con người. Và có một lời khuyên trong tài liệu mà tôi thấy rất tâm đắc, rất đáng để suy ngẫm. Đừng so sánh mình với người khác, hãy so sánh với chính mình của ngày hôm qua. Luôn cố gắng để tốt hơn chính mình, đó mới là cuộc đua bền vững nhất. Hoàn toàn đồng ý. Tài liệu còn gợi mở một góc nhìn rộng hơn nữa cơ. Nó cho rằng cái quy luật này không chỉ đúng trong ngành logistics hay là trong kinh doanh đâu, mà xã hội nói chung ấy luôn có chỗ đứng và phần thưởng xứng đáng cho những cá nhân mà không ngừng phấn đấu, không ngừng học hỏi và cải thiện bản thân. Vâng. Và ngành logistics với cái bản chất năng động của nó, đòi hỏi sự linh hoạt, khả năng thích ứng liên tục, thì thực sự là một mảnh đất màu mỡ cho những ai mang trong mình cái tinh thần cầu tiến đó. Cơ hội thành công luôn rộng mở cho những người biết cách tạo ra giá trị thực sự và không ngại đối mặt với thử thách, kể cả là thử thách cạnh tranh gay gắt. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua những cái điểm nhấn quan trọng nhất từ tài liệu xuất khẩu đá châu Âu, cạnh tranh và giá trị. Hy vọng là những phân tích này đã mang lại những góc nhìn mới mẻ và hữu ích. Để tóm lược nhanh một chút nhé, có 3 điểm chính cần ghi nhớ. Một là cạnh tranh gay gắt trong xuất khẩu đá châu Âu không phải dấu hiệu xấu, mà là chỉ dấu của một thị trường có giá trị. 2.
Thành công không chỉ đến từ giá thấp, mà chủ yếu đến từ việc tạo dựng và chứng minh giá trị khác biệt, bao gồm dịch vụ ổn định, tin cậy và sự chuyên nghiệp của con người. Và 3, yếu tố quyết định sau cùng chính là bản thân mỗi người làm sales, sự chăm chỉ, kiên trì, không ngừng học hỏi và cải thiện để trở nên tốt hơn mỗi ngày. Vâng. Từ tất cả những điều này, có một cái suy ngẫm cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ. Một ý tưởng nó nảy sinh từ chính cái tinh thần của tài liệu. Chúng ta đã nói về việc vượt qua đối thủ bằng cách tạo ra giá trị khác biệt, đặc biệt là cái giá trị từ con người, như câu chuyện anh Simon vừa rồi. Vâng. Điều này khiến tôi tự hỏi, có lẽ cái cuộc cạnh tranh thực sự trong dài hạn ấy, nó không chỉ đơn thuần là việc đánh bại đối thủ bằng giá hay là bằng một vài cái ưu điểm dịch vụ nhất thời, mà sâu xa hơn, liệu có phải đó là cuộc đua để chinh phục cái sự tin tưởng, để xây dựng nên những mối quan hệ đối tác thực sự bền chặt, lâu dài với khách hàng. Một cái mối quan hệ mà ở đó, sự hợp tác và tin tưởng lẫn nhau nó vượt lên trên những cái so đo đơn thuần về chi phí. Thì câu hỏi đặt ra là, liệu chúng ta có thể vun đắp được những mối quan hệ đối tác chiến lược, sâu sắc và thực sự bền vững như vậy không? Ngay cả trong một cái thị trường vốn nổi tiếng là cực kỳ nhạy cảm về giá, như là xuất khẩu đá. Đó thực sự là một câu hỏi rất thú vị và đầy tính gợi mở đấy ạ. Nó hướng chúng ta đến việc suy nghĩ sâu hơn về chiến lược kinh doanh, về việc xây dựng lòng trung thành của khách hàng trong dài hạn. Xin cảm ơn những phân tích rất sâu sắc. Hy vọng rằng buổi trao đổi hôm nay đã cung cấp những góc nhìn giá trị, giúp chúng ta hiểu rõ hơn về bản chất của cạnh tranh và cách tạo dựng lợi thế bền vững trong ngành logistics đầy thử thách nhưng cũng vô cùng tiềm năng này. Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.